Những sự thật thú vị về hamster. 1. Hamster có thể phồng má gấp đôi kích thước đầu của chúng để chứa thức ăn. 2. Hamster rất thích vận động. Trong tự nhiên, chúng có thể chạy đến 10 km mỗi đêm. 3. Tiếng ồn lớn, chuyển động đột ngột hoặc bị đe dọa bởi vật nuôi khác có thể khiến hamster bị sốc và dẫn đến tình trạng giống như ngất. 4. Đôi tai của hamster không chỉ để nghe mà còn giúp chúng điều hòa nhiệt độ cơ thể. Khi trời nóng, tai chúng sẽ giúp tản nhiệt. Và đó là